Chào các bạn. Đây là clip thứ 5 trong series về Astro Plus. Nội dung trong clip này, chúng ta sẽ đi sâu vào chức năng God Party. Một chức năng tuyệt hay, đỉnh chóp dành cho anh em farmer. Nếu server bạn đang chơi cho phép God không dây và hỗ trợ quái tụ nữa, thì nó có thể farm nhanh gấp 3 đến 5 lần so với cách farm truyền thống. Do đó, mình tin đây sẽ là một clip rất thú vị dành cho anh em farmer. Còn bác nào chuyên săn bot thì cũng sử dụng chức năng này luôn nhé. Giới thiệu thế đủ rồi, chúng ta bắt đầu vào việc nhé. Các bạn mở Astro Plus lên, sau đó bấm nút quét game. Giao diện trong menu quét game thì mình đã nói nhiều trong các clip trước đó rồi. Bạn nào chưa biết thì nên tham khảo lần lượt các clip bắt đầu từ số 30 trở lên. Click chọn menu farm. Astro Plus đã lưu sẵn 3 đối tượng đã được thêm từ lần trước. Vậy nên lần này mở Astro Plus lên thì không cần phải thêm nữa. Chỉ thêm những đối tượng mới nếu có. Giờ mình vào trong game, kéo cả đám lên bãi farm để chuẩn bị sử dụng chức năng God Party. Nhập lệnh admin r miền đất của ong. Bạn nào chưa biết sử dụng lệnh thì tham khảo lại clip số 32 nhé. Lệnh này có chức năng dịch chuyển các nhân vật tới địa điểm được chỉ định. Địa điểm ở đây là bãi ong. Tên các địa điểm thì các bạn cứ nhập đúng tên giống như trong game là được, viết hoa hay thường đều được. Đây này, có khoảng 40 địa điểm trên bản đồ, cần dịch chuyển tới đâu thì cứ nhập đúng tên là được. Lưu ý, nếu dịch chuyển tới lăng mộ Tần Thủy Hoàng thì chỉ cần nhập tên địa điểm là B2, B3 hoặc B4 là được. Nhấn Enter. Cả đám đã lên bãi farm. Bây giờ kích hoạt bot để em bot nó tự động target, tự động kích hoạt skill. Vì chức năng God Party nó chỉ có nhiệm vụ God nếu skill được kích hoạt. Vậy nên nếu bạn đi săn bot thì kích hoạt skill bằng tay, còn khi đi farm thì để em bot nó tự động kích hoạt skill. Có vẻ như không đúng vị trí bãi farm nên em bot nó chưa hoạt động. Căn chỉnh cho cả đám vào đúng trung tâm, chỉ đứng một chỗ để đánh quái như vậy mới nhanh. Kích hoạt training cho cả đám. Dàn farm đang training rồi nhé các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy đồng hồ ra để tính thời gian xem nó kích hoạt 10 skill hết bao nhiêu giây. Có nghĩa là mình sẽ so sánh tốc độ kích hoạt skill giữa hai giải pháp sử dụng God Party và giải pháp chỉ sử dụng bot để xác định nó hiệu quả như thế nào. Vào đây để tìm kiếm đồng hồ đo thời gian. Chọn loại đồng hồ này, loại đồng hồ đếm ngược. Đó, mình đã kéo đồng hồ đếm ngược ra đặt ở góc phải màn hình rồi đó. Bây giờ mình sẽ đo thời gian giải pháp không God Party trước, bắt đầu đo thời gian ngay khi skill số 1 được kích hoạt nhé. Bấm bắt đầu tính thời gian. Chờ cho nó kích hoạt đến skill cuối cùng thì mình bấm dừng tính thời gian. Skill cuối là skill đặt ở slot số 0. Chuẩn bị. Bấm tạm dừng. Tổng cộng hết 24 giây. Không dùng God Party thì cần 24 giây để kích hoạt được 10 skill, đúng không các bạn? Nếu chia ra thì trung bình mất khoảng 2,4 giây để em bot kích hoạt được một skill. Bây giờ mình chuẩn bị kích hoạt chức năng God Party cho nhân vật web, sau đó tiếp tục đếm thời gian xem nó kích hoạt 10 skill hết bao nhiêu giây. Đây, các bạn kích hoạt bằng lệnh chat cũng được, hoặc bằng nút bấm cũng được. Mình kích hoạt bằng nút bấm, chọn con Z, rồi chọn God Party. Bấm nút thực hiện lệnh. Nó đang God Party đó, bây giờ chờ cho nó kích hoạt skill đầu tiên để bấm nút đo thời gian.
Các bạn chú ý con số 2 phút 36 giây. Chuẩn bị. Bấm nút. Bấm tạm dừng. Hết 9 giây. Lúc nãy bắt đầu tại giây thứ 36, bây giờ kết thúc tại giây thứ 27. Vậy là hết 9 giây, đúng không các bạn? Như vậy là God Party nhanh hơn 2,5 lần. Đây chỉ là kết quả chỉ mang tính tương đối thôi nhé các bạn. Chứ nếu xét về mặt hiệu quả thì God Party sẽ farm nhanh hơn gấp 3 đến 5 lần. Bởi vì trong 10 skill thì có đến 4 skill God Spear là những skill xoay có tính chất đánh đồng thời nhiều quái vật cùng lúc. Vừa rồi mình bấm dừng training để nó hồi lại mana. Bấm nút đo lại. Lần này nó kích hoạt 2 vòng mất khoảng 20 giây. Có thể là do quái chết nên em bot phải mất thời gian target sang quái khác. Nhưng nhìn chung thì kết quả nhanh hơn 2,5 lần cũng tương đối rồi. Tất nhiên là God Party nhanh, nhưng nó vẫn không nhanh được nếu so sánh với auto God Next Kill rồi. God Next Kill là đỉnh chóp, là bá đạo rồi, so sánh sao được. Tốc độ God của nó chỉ mất khoảng 5 giây đã kích hoạt đủ 10 skill rồi mà. Các bạn sử dụng lệnh để kích hoạt God Party cho cả đám cũng được nhé. Bạn nào thích bấm nút cũng được, hoặc dùng lệnh cũng được. Bạn nào mới sử dụng Astro Plus thì nên theo dõi nhật ký để biết, chứ nhập lệnh tùm lum mà cứ nghĩ đã kích hoạt God Party rồi là không ổn chút nào. Đó, cả đám đang God Party đó các bạn. Bạn nào có kinh nghiệm thì nhìn phát biết ngay, chứ không cần phải xem lại thông báo. Nó hồi mana không kịp nên không đo được thời gian. Các bạn chỉ cần farm 8 tiếng bằng người ta farm cả ngày. Ok, bây giờ mình sẽ di chuyển con Red ra bãi khác. Sau đó để nó training một mình để xem tốc độ God Party có nhanh hơn không nhé. Di chuyển xa xa một chút, đảm bảo không có người chơi nào ở xung quanh. Vào bãi này nhé. Chỗ này cũng đủ xa rồi, không có ai bên cạnh. Kích hoạt training cho con Z. Đang God Party đó các bạn nhìn tốc độ của nó thì cũng biết. Vì nãy giờ mình chỉ stop training chứ đâu có stop God Party của con Red. Các bạn lưu ý, con Red training một mình nhưng vẫn sử dụng chức năng God Party được vì Astro Plus hoạt động theo cơ chế ưu tiên như sau. Nếu nhân vật có party thì nó sẽ ưu tiên giao dịch với các thành viên trong party. Nếu không có party mà có người chơi xung quanh thì nó sẽ giao dịch với người chơi xung quanh. Nếu không có người chơi xung quanh thì nó giao dịch với chính bản thân nó. Rồi, giờ mình đo lại thời gian trong trường hợp nó God Party một mình nhé. Bây giờ mình tắt God Party của con Z đi một lúc để chờ nó hồi đủ mana rồi kích hoạt lại. Các bạn thấy chưa? Tắt God Party là nó kích hoạt skill lâu lắm. Ok, giờ mình kích hoạt lại God Party và chuẩn bị tính thời gian nhé. Nhấn Enter. Chuẩn bị bấm nút đo thời gian.
bấm nút. Bấm nút dừng. Hết 10 giây. Tốc độ God vẫn nhanh như giao dịch với người chơi xung quanh. Nhưng mà God theo nhóm vẫn hiệu quả hơn nhiều vì các thành viên hỗ trợ lẫn nhau. Chỉ cần party 4 thôi thì lúc nào cũng có skill xoay được kích hoạt. Cứ một skill xoay được tung ra là cả đám bị dính đam. Quái càng mạnh thì farm càng nhanh, đỡ phải mất thời gian target liên tục. 10 skill trong thanh F1 thì có đến 4 skill xoay rồi còn gì. Ok, demo thế đủ rồi. Giờ mình di chuyển con Z về vị trí của nhóm nhé. Để chuẩn bị hướng dẫn cách cấu hình God Party cho các bạn. Bấm nút Stop Training cho cả dàn farm. Nhập lệnh Admin F để cả đám theo sau con Z. Mục đích là kiếm chỗ nào không có quái để mình tập trung hướng dẫn cấu hình. Quái đông quá, đi hướng nào cũng gặp. Phù về thị trấn cho đỡ ồn ào, rồi chút nữa lên lại cũng được. Các bạn vào menu farm. Bấm nút để tạo mới một bộ dữ liệu. Sau đó bấm nút thêm đối tượng. Các bạn muốn số lượng bao nhiêu nhân vật thì cứ bấm nút thêm. Còn đây là chọn bộ dữ liệu God cho nhân vật. Những bộ dữ liệu này cần phải tạo trước trong menu Auto God thì nó mới liệt kê ở đây nhé các bạn. Còn tạo bộ dữ liệu như thế nào để tối ưu thì các bạn tìm và xem clip số 38 về Auto God trong series này. Hoặc các bạn cũng có thể tham khảo thêm các clip số 29, số 21, số 15 và số 13. Tóm lại thì có quá nhiều clip hướng dẫn về Auto God rồi. Chỉ sợ các bạn lười xem thôi chứ tài liệu để tham khảo thì không có thiếu. Để mình vào menu Auto God cho các bạn thấy bộ dữ liệu God được sử dụng trong God Party là như thế nào. Các bạn đã thấy tổng cộng có 10 skill đã được cấu hình trong này chưa? Các bạn chỉ chú ý 2 điểm quan trọng trong này. Thứ nhất là các skill đã được chọn để cấu hình và thứ tự sắp xếp các skill. Thứ hai là giá trị ngắt của các skill. Cách sắp xếp các skill theo thứ tự từ trên xuống dưới phải chung khớp với thứ tự trong Embot thì mới đạt hiệu quả tối ưu nhất. Vậy nên các bạn phải đảm bảo những skill này chạy từ trên xuống dưới phải mượt mà, không được khựng ở bất kỳ hàng nào. Còn nếu bạn nào lười quá thì hãy chọn ngắt theo đam cuối cùng và đặt giá trị ngắt bằng 1 cho các skill cho mau lẹ. Ok, mình đã nói hết ý trong một cấu hình cho bộ dữ liệu dùng để God Party rồi. Chúng ta quay lại menu farm. Tóm lại thì cấu hình bộ dữ liệu God Party khá đơn giản. Chỉ cần bấm thêm nhân vật nếu muốn, sau đó chọn bộ dữ liệu God tương ứng cho mỗi nhân vật. Còn một God Escape này mình quên lúc nãy chưa demo, giờ lên lại bãi farm rồi demo cho các bạn xem luôn.
God Escape rất phù hợp cho những map cấp độ thấp hoặc server không có cơ chế delay escape. Sau khi start training rồi thì các bạn vào đây để bấm nút God Party cho cả dàn farm nhé. Nút này sẽ kích hoạt God Party cho tất cả đối tượng có trong bộ dữ liệu. Đã start trước đó rồi thì không cho start thêm lần nữa, cứ để vậy hoặc bấm stop rồi bấm lại start cũng được. Kích hoạt đồng loạt rồi nè các bạn. Nhiều bạn thích sử dụng chức năng này để đi săn boss lắm. Party 4 của mình vẫn ăn đứt Party 8 của người ta. Nếu muốn chuyển đổi sang cơ chế God Escape thì các bạn chỉ cần vào menu Auto God. Sau đó chọn God Escape. Nó chuyển đổi sang cơ chế God Escape rồi đó, các bạn thấy không? Cơ chế này là gửi lệnh thoát game để ngắt skill, rồi hủy lệnh thoát game ngay sau đó. Nếu các bạn đang chơi trên những server map thấp thì dùng God Escape lại hiệu quả hơn đấy các bạn ạ. Nhưng cần kiểm tra trước để xem server có đặt delay không nhé. Nếu đặt delay 5 giây thì sử dụng God Party vẫn ngon hơn là không sử dụng. Mình chuyển sang cơ chế God bằng giao dịch với người chơi xung quanh. Chỉ cần tích vào là có tác dụng luôn, không cần lưu. Nhìn chung thì Acropolis được thiết kế khá linh hoạt, nhạc nào cũng nhảy, server nào cũng có thể áp dụng được God Party. Bây giờ mình chuyển sang hướng dẫn chức năng đánh theo leader. Các bạn vẫn hay gọi chức năng này là đánh theo chủ party, nhưng vì mình thiết kế linh hoạt không cần party vẫn sử dụng được nên đổi tên cho chức năng này là đánh theo leader. Nó dùng chung bộ dữ liệu God Party, vậy nên cách cấu hình giống nhau. Nhưng các bạn cần lưu ý điểm quan trọng này nè. Leader là nhân vật có vị trí ở hàng đầu tiên. Trong trường hợp này là con Z được chọn làm leader. Leader là người ra lệnh, chứ Acropolis không yêu cầu leader phải hùa theo để đánh hội đồng. Bấm bắt đầu nhé. Đây nè, nếu mới sử dụng thì cần phải đọc kỹ nhật ký. Nó thông báo con Black, Blue đã kích hoạt đánh theo leader. Còn con Z là leader. Rồi, vào trong game thử luôn cho các bạn xem. Mình đang trong cửa sổ game của con Z nhé. Target vào quái vật. Bấm F7 vật lý. Bây giờ con Black với Blue đã bắt đầu đánh đúng đối tượng mà con Z đã target rồi đó. Và các bạn nhớ tắt bot khi sử dụng chức năng này nhé. Đại khái nếu không tắt bot mà lại đang ở ngay bãi farm thì có khi bot nó lại target vào đối tượng khác làm lệch mục tiêu của mình. Đánh theo leader dùng cơ chế God Random để kích hoạt các skill. Nó đang chạy từ 1 đến 5.
Bấm F7 vật lý để tạm dừng. Nếu bấm tạm dừng rồi mà nó chưa chịu theo sau leader thì chỉ cần target vào một thành viên nào đó rồi bấm lại F7 là nó theo sau. Đại khái thì nếu target đối tượng hợp lệ thì nó đánh, còn target đối tượng không hợp lệ thì nó đi theo. Bạn muốn bấm phím F7 cũng được, bấm phím F6 cũng được, hoặc bấm biểu tượng diễn tả cảm xúc tương đương F7 cũng được. Đây là biểu tượng tương đương F7. Bấm vào, nó chuyển đổi trạng thái từ đi theo sang đánh đối tượng rồi đó. Mấy biểu tượng cảm xúc này tương đương từ F1 đến F7. Các bạn bấm kiểm tra trước khi sử dụng nhé. Tạm thời như vậy đã các bạn ạ. Các bạn nhớ tham khảo các clip về AutoGOT để biết cách cấu hình cho bộ dữ liệu GOT nhé. Tổng cộng 6 clip là clip số 38, số 29, số 21, số 15 và số 13. Chức năng AutoGOT được mình ưu ái nên làm rất nhiều clip, thế nên các bạn luôn có đủ tài liệu để tham khảo. Mình xin kết thúc clip ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.